with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tặng thịnh, vì đức pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thiên duyên diệu vào lương giác đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suchedoye Ulahudi Samyao Samputo Siye. Namo Tát Đạt Tha Tô Già Đà Lià là Đệ Tam Nhiễu Tam Mẫu Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, all good no advisors of Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Liêu Dụ, Sư Phụ Sang Rần, Shamini,各位善知识 Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Kiến Hoa, Sư Cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 10th of March, 2012. In Rosemead to discuss the Vajra Sutra. We're on slide 102. The context is that this is the beginning of the Vajra Sutra, where Subhuti started to get into the meat of the sutra. He says, "War honored one, a good man, a good woman, who brought forth the resolve to become a Buddha. What should he do next?" He puts it as, how should he dwell, how should he subdue his mind? Thành ngày hôm nay là mình vẫn còn mới đăng bài bằng cái phần mà bắt đầu của Kinh Kim Cang. Ngài Thiền Hiện hỏi Đức Phật là bây giờ muốn bắt đầu bàn về cái giáo lý Kinh Kim Cang á, thì nói là một cách thực tiễn, những người đã phát tâm muốn thành Phật thì phải làm gì, phải cần làm gì, nó rõ ràng hơn là cần trụ ở đâu và làm sao để mà chế ngự được cái tâm của mình. You want private translation or public translation, Ruchi? It's up to you. Chuyện đó怎么样?
他的翻译很好可以。所以，他是讲到那个说，那个 What's the name for the？金刚经，苏菩提说，如果想要成佛的话，如果要发菩提心以后，那应该怎么办？尤其是该在怎么住在哪儿？怎么样降服他的心？Okay. This is when I first read this Vajra Sutra here, it bothers me. Why does after you want to become Buddha, why do you ask about where do I stay and what do I do about my mind? Lúc tôi đọc cái kinh Kim Cang là tôi khó chịu lắm. Tại cái đầu tiên người ta hỏi mà bắt đầu nó có ý nghĩa là hỏi là giờ con muốn thành Phật rồi, giờ con ở đâu? Trụ ở đâu? Sao mà chế người được cái tâm? 法师说 It seems to make sense to me back then. 他说他刚开始读到这一段的时候，他是觉得说这不懂为什麼問說應該要怎麼辦發菩提心哈。What does it sound like to you? Đối với quý vị nghe hai câu hỏi này, you see the question is two pronged, two aspects. Where do I dwell? How should I dwell? How should I subdue my mind? Câu hỏi có hai cái phần. Một phần là trụ ở đâu, nên trụ ở đâu, làm sao mà trụ, và làm sao để mà chế ngự được cái tâm của mình. 有两个部分，就是一个是应该要住在哪儿，再来就是要如何降服。To bring forth the body mind, to want to become a Buddha, muốn thành Phật, phát bồ đề tâm là muốn thành Phật. That is to uncover the truth. And therefore, you once you uncover the truth, you want to stay there. You want to get away from the false, because basically, we live in the false. 所以说，你发菩提心以后呢，想要成佛呢，是因为你想要了解真理。那发现那个真理，那当你发现真理以后呢，你就是想要住在真理里面，而离开 false， 离开虚妄的。Quý vị mà muốn thành Phật, tức là quý vị muốn tìm cái sự thật, muốn hiểu được cái sự thật. Thì sự thật á, một khi quý vị thấy được sự thật rồi, quý vị đâu có muốn rời nữa được. Tại vì cuộc sống của chúng ta đó là mình sống trong cái giả mà mình không biết. The nature of our existence is that we live in the false, and we take it to be true. 所以我们这个事实上我们是住在这个虚妄里面，可是我们都以为它是真实的。So the question to how should he dwell actually has some can be explained two ways. Number one, can be explained that how can I be in order to get to the truth? Okay. 所以所谓第一个部分讲住者的意思，其实就是说我应该要如何才会了解真理？我应该要怎么做才能了解真理
what is my place of refuge? What is my place? What is my base for me to get to the truth? For example, for us, what is our base? Most of us, we have a home. And therefore, the home for us is the base. We always go back to the base. We always go home when we need a shelter, we need a place to rest. Giống như chúng ta vậy, mọi người đều có một cái nhà chúng ta là căn cứ của chúng ta. Câu hỏi đây là muốn tìm cái sự thật đó, trong con đường tìm sự thật thì nên chọn chỗ nào làm căn cứ. Okay. So the first question is that if we are on the path to understand the truth, to discover the truth, what is our base? 所以说，我们的这个意思就是说，我们的基础是什么？对，家里好像是你我们的就如同我们的家是一个我们的依靠一个基础的地方。Okay. All right. And the other aspect is that in the journey to discover towards the truth, suppose you see the truth, how do I dwell there? How do I stay there? How do I stay there and not step back to the false? Cái phần thứ nhì mà câu hỏi nữa là trong con đường mà đi về Phật quả đó, một lúc nào đó chúng ta thấy được cái sự thật thì làm cái gì để mà ở lại trong sự thật đó mà không bị lọt vào lại cái hư giả của cuộc đời này. 所以我们在假设我们发现了真理以后呢，那我们如何能够待在那里，不离开它？ So dwell here has a connotation of developing the skill and the knowledge to be able to anchor yourself, to effectively anchor yourself. 所以说这个住呢，住的意思包含着说你要有这个能力，能够让你自己住在那个地方。 Thành chữ trụ này cái ý nghĩa của cái trụ này là cái làm cách nào để mình có thể mình cột lại vào cái chỗ đó, một cái chỗ nào đó. Okay? Cái chữ trụ quan trọng đó. And furthermore, the second part is that if you have a place to stay, okay? Phần thứ nhì rất cái câu hỏi rất có ý nghĩa. Bây giờ quý vị có cái nhà rồi, now you have a home, you have a base, okay? How should you subdue his mind? Làm sao để mà chế ngự cái tâm. To subdue here has two meanings: to control, to rein in. 所以说，当你有一个住处了以后呢，那第二个部分就讲说，那你应该如何降服呢？降服你的心。Chế ngự tức là điều khiển và kiềm chế nó. Yes. I haven't got the first one yet. You haven't got the first one yet? See, it took me a while it took me years, and it bothered me for the heck. That's why it scared me. This sutra scared me initially. It scared the heck out of me because why talk about dwelling? Can we talk about like deep principles like giving or generosity or something equanimity, dwelling? What kind of that? That's the very first question that came out of his mouth. Yes. You still don't get it. Well, I did a poor job explaining it to you clearly. Yes. 所以他说他还是听不懂第一个部分住的意思。Somebody help me out. Okay. Dwelling meaning that everyone needs a place to stay. Period. Okay. Okay. So if you seek the truth, where should you stay? That's what it means. Okay? Okay. You seek the truth, where should you stay? Yes. Where can you take shelter? Where can you rely on? Where can you find as your base? Okay? Because this is warfare. It takes a while before you get to the truth. Therefore,
where can you dwell that's safe, that's dependable? Did I get the question? What's the answer? Where can you The answer is forthcoming. Okay. Don't jump the gun. War cannot be taken lightly. Okay? Like Obama says. Okay? So you're wondering about the answer, not the question? Yes. Okay, fine. Okay. Just be patient. Okay. So the question is very meaningful because you don't realize that this is a very advanced cultivator. And the first thing he asks is not about advanced concept. He says, what is my base? Where should I choose as my base? 法师就说，所以说这在修行的时候，他们问的第一个问题是说，我应该住在哪里？ Okay. And moving on. So the mind, to subdue his mind. Mind here refers to the false mind or the false thinking mind. 再来第二点讲降服的时候，讲这个心呢，就是讲这个false 打妄想的心。And cái tâm là cái tâm suy nghĩ, cái tâm tính toán, gọi là cái tâm hư giả, tâm giả. So to subdue the mind is to be able to subdue the three poisons of the mind, greed, hatred, and stupidity. 所以说要降服要降服三毒，就是贪嗔痴。 Chế ngự cái tâm, tức là chế ngự được ba cái độc của cái trung tâm của chúng ta là tham, sân, si. Okay. So in summary, now that the good man and good woman has brought forth the resolve to become the Buddha, how can we, where can we rely on, rely on, and so that's part of the base, and the other two is the other part is there is an enemy from within, meaning the false mind. How do we control that enemy? Okay. 所以说意思就是说，我们现在发了菩提心以后，我们怎么样可以菩萨们发菩提心以后，怎样可以控制我们的妄想的心？ Thành ra một cái người mà đã phát tâm Bồ đề rồi, muốn làm thành Phật rồi, thì phải cần chọn cái căn cứ để mà điều động cái quân. Cái này là trường kỳ kháng chiến. Xong rồi xong phải biết cách nào để mà chế ngự cái tâm mình là giặc, nội giặc, nó tạo loạn ở trong. The worst enemies are from within. Những cái giặc mà nguy hiểm nhất là nó từ ở trong. Okay? Any questions? 所以我们最大的敌人是来自于我们的内心。 You see, it is very cleverly posed question. Câu hỏi hay lắm. Tại vì first of all, you find a place, you find a shelter, you find a basis first. We should start first by choosing a base. Thành ra câu hỏi như vậy là quý vị muốn tu phải chọn cái căn cứ cái đã. Okay, just like in warfare, before you get into battle, you have to have a base. Okay, where you organize yourself, you rest, and you take care of the supply lines and reinforcements and so on. So the base is part of one of the first things you take care of. Okay. Giống như đánh giặc cũng vậy, vì phải cần cái căn cứ, phải chọn căn cứ, biết chọn cái căn cứ. Okay. Once you have the base,
then what you do is you have to defend it. Còn chọn căn cứ rồi thì phải biết bảo vệ nó. And then the worst enemy again is from within. You make sure that your ranks are in order. Anh cứ chọn căn cứ rồi thì phải biết bảo vệ nó, phải phòng vệ nó. Bởi cái giặc mà nguy hiểm nhất là giặc ở trong. Nội giặc, nội gián. 所以就如同战争一般，就是第一个问题就是你先要找到一个你住的地方，你扎营的地方。再来就是说，当你已经找到你的这个基础的时候呢，你可以住处的地方，你就要整理你的这个，想办法降服你的这个心，就是从你的内在发出来的。入境怎么样？同意不同意？ This is an extremely wise person. The question is posed by an extremely clever person. Okay? All right. 103. Now the Buddha answers. So, as per your request, the Buddha answers. The Buddha said, good indeed, Shubhuti. It is as you say. The Tathagata skillfully is mindful and protects all bodhisattvas and teaches them. Now listen attentively, I shall tell you. A good man or good woman who resolves his mind on Anuttara Samyak Sambodhi should thus dwell, should thus subdue his mind. Yes, certainly, we're honored one. I want to hear. I'm delighted to listen. 佛言：善哉，善哉，须菩提！如所说，如来善护念诸菩萨，善付嘱诸菩萨。如今谛听，当为如说。善男子，善女人，发阿耨多罗三藐三菩提心，应如是住，如是降伏其心。唯然，世尊愿乐欲闻。 Phật nói lành thay tu Bồ Đề. Như chỗ ông nói Như Lai khéo hộ niệm các Bồ Tát, khéo phó chúc các Bồ Tát. Ông này nghe cho kỹ, sẽ vì ông nói. Thiện nam tử, thiện nữ nhân phát tâm Á Nậu Đa La Tam Diệu Tam Bồ Đề. Phải trù như thế, phải không? Phục tâm mình như thế. Thưa vâng, thưa Thế Tôn, con rất thích muốn nghe. Okay. Buddha likes to use good indeed, and when he wants to emphasize something or wants to commend this person. So he says, "It's very clever of you, good man. It's your questions are very cleverly posed, and the first good indeed refers to the fact that the question accords with the Buddha's wish to talk about this subject. And the second good indeed is in accord with the potential of the great assembly. 所以佛很喜欢说，都会常说善哉善哉，就是说，你意思说这个善男子非常的很好，可问了这个问题。那第一个善哉呢，就是表示说他是顺着这个佛的愿，然后第二个就是说他是就是对着这个大众，这个大众会讲的。大众集讲的。Lành thay là cái chữ mà Đức Phật hay dùng trong kinh, là ý nghĩa là có lời khen.
Cái câu hỏi đặt rất là khéo léo, rất là khôn ngoan. Lành thay đầu tiên hết có nghĩa là cái câu hỏi nó thích hợp, nó khế hợp với là cái ý của Phật. Cái lành thay thứ nhì là nó khế hợp với cái căn cơ của đại chúng ngày hôm nay. Okay. This is actually an expedient request because Buddhas generally do not speak Dharma until they are requested. 他说这个是一个expedient request 很方便的，就是请法，因为佛通常是不会說法，直到人家要請法，佛才會說法。Đây là một cái câu hỏi dùng phương tiện để mà hỏi Phật, để thỉnh pháp Phật. Tại vì Phật thường chỉ nói pháp sau khi được thỉnh thôi. Ngài hiếm khi mà nói pháp mà không được thỉnh. And so the Buddha commends him and says, "Very good of Subhuti of you, because I know if you asking this is out of compassion for the great assembly, you're not asking this for yourself." 他是说，就是他们非常的有这个，是因为出自于这个慈悲来问这个问题，帮这个机会问这个问题，而不是为了自己。Và Đức Phật còn nói là cái câu hỏi ông rất là khéo léo. Mà câu hỏi thiệt ra là không phải hỏi cho mình để tư lợi, mà thiệt ra là câu hỏi vì cái tâm đại bi cho đại chúng. And so the good indeed actually has another purpose. It is usually to remind us to become single-minded, to still and quiet our mind while listening to his sermons. 所以说这个善哉呢，佛讲这句话呢，其实也是要提醒，也刚好可以提醒我们要一心的专心的聆听佛说法。Thường Phật nói pháp á, Phật muốn nói pháp á, thì trước hết thường khuyên lơn chúng ta và cảnh tỉnh chúng ta, nói là Phật sắp nói pháp tới nơi rồi, lo mà nhất tâm, chú tâm mà nghe, lắng cái tâm xuống trong lúc mà nghe. Okay, meaning that while you're listening, don't think so much. Nhất là quý vị nghe pháp đó, nghe Phật giảng pháp đó, nghe pháp đó, đừng có suy nghĩ, chỉ nghe thôi. It's a very important thing that I learned over the years of learning Mahayana. You listen to Mahayana only, you don't think. You just listen. 所以意思就是说，当你在聆聽的時候呢，不要想太多，那是對聽這個大乘佛法非常重要的一點。Cái mà tôi học được trong quá khứ thời gian học hỏi Phật pháp ấy, thì tôi hiểu được một cái chuyện mà ngay từ lúc đầu được thầy Hằng Thật dạy. This is what the lesson I learned from Master Hằng Shuo. First few lessons I learned from him is that you just listen. You don't think. Chỉ suy nghĩ, đừng có suy nghĩ, chỉ ngồi nghe thôi. And it's contrary to most of the worldly pursuits of knowledge, the worldly approach to pursuing knowledge. Cái này là cái mà nó đi ngược lại cái pháp thế gian pháp thông thường khi mà muốn tìm hiểu cái tri thức. 所以法师说，这是他听恒师法师讲的学到的第一件事情，就是当你在听的时候，你不要想，这是跟这个一般人在学习的时候是相反的方法。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? No questions. Then you're a lot more advanced than I was, because I didn't believe Hằng Shuo when he said that. Quý vị giỏi hơn tôi, không ai thắc mắc gì hết. Tại lúc tôi nghe ngài thầy Hằng Thật nói như vậy, tôi không tin, tôi khó chịu. Tôi nghĩ sao có chuyện kỳ dữ vậy? Mình nghe pháp là mình hiểu. Thực ra không nói chỉ mình cần nghe thôi. I was used to making sure that I'm not waste my time. I'm not
missing anything. And therefore, to be told, just to sit there and listen is very difficult to accept personally. Lúc bắt đầu học pháp thì cái mà mục tiêu tôi như tất cả mọi người, phần lớn đa số mọi người là không muốn phí thời giờ của mình, mình muốn hiểu càng nhiều càng tốt. Ok, không thể nào phí thời giờ mình được. Thành ra khi được nghe nói là chỉ cần nghe thôi, không cần hiểu, không nên suy nghĩ thì khó chịu lắm, không có đồng ý. 那法师说他以前就是会刚听到的时候，他不太相信这件事情，因为他都会很习惯的不要浪费时间，所以叫他坐在那边听，不要记，不要想任何东西是非常困难的。And I wish he had told me this. I wish he had told me this. Then I would have helped me a lot more. Tôi đáng tiếc là nếu như mà ông dạy tôi cái hai cái chữ này. If he had told me to be single-minded and to still and quiet my mind, it would have helped a lot more. 所以是说要是当初他有讲说要叫我一心静默的話，那會對我有很大的幫助。Cái mà cái quan trọng của nghe pháp á, là chú tâm, là nhất tâm. See? Why single-minded? Tại sao nhất tâm? 為什麼是一心靜默呢？ Nikki, why single-minded? Instead of being scattered, thay vì bị tán loạn. 除了散亂之外 What for? Được định. Nghe pháp để mà nhập định. Dễ sợ không? Nghe pháp không phải để mà hiểu, nghe pháp để mà nhập định. Fascinating. Thấy cái bí mật cái dễ sợ không? Nghe pháp không phải để mà hiểu, nghe pháp để mà nhập định, phải nhất tâm để mà nhập định. Ok, nhất tâm, lắng cái tâm xuống, đừng có suy nghĩ. So still and quiet your mind, meaning that, don't think, don't process. Okay? 意思就是叫你不要想。 Now, 你要疑心。疑心的意思就叫你不要想。 Single mind is one mind because it enables you to enter samadhi. It's critical. 可以帮助你入定。 Okay. The secret of listening to Dharma is that the primary purpose of listening to Dharma is to enter samadhi. Vì nghe không? Nghe pháp để mà nhập định, không phải nghe pháp để mà hiểu. You don't listen to Dharma to know, to understand, to enter samadhi. 所以听法的目的是要入定， Okay? 而不是要去追 Agree 求 or 知 disagree? 识。 Đồng ý hay không đồng ý? Does it help a little bit more? Because I struggle a little bit with these concepts. Lúc đầu tôi hơi khó chịu, tôi hơi khó chấp nhận mấy cái tư tưởng này. All right. 107. So the Buddha says, listen attentively. So he tells the Great Assembly as well as the future, the people in the future who would be investigating these particular sutra principles. Attentively here, meaning that truthfully, accurately, attentively. When you're attentive, then you reach a state of you're freed of arrogance. Okay. Meaning that those who pride themselves on their knowledge, they think they know so much. So they are out to acquire more knowledge
so that they know even more, so that they're more important. Okay? That's arrogance. If you have that kind of mindset, you will not be able to penetrate the meaning of the Dharma. Sắp dạy đại chúng và tất cả chúng sanh trong tương lai, khi mà nghe là phải lắng, là chú tâm mà nghe. Chú tâm này có nghĩa là trong cái tinh thần tìm kiếm sự thật và trong cái sự chính xác. Chú tâm mà nghe là phải tới cái cảnh giới mà mình không còn nghe vì cái ngạo mạn. Tại vì phần lớn những cái người, rất có nhiều người muốn nghe là muốn hiểu. Hiểu tại sao? Tại họ chuộng cái hiểu, họ muốn biết nhiều hơn. Họ nghĩ cái hiểu nó quan trọng đối với họ. 所以说，要你这个注意的听，这个注意的部分就是讲说，有这个诚实的，然后很正确的意思，然后要你有这个不要有傲慢的心。Attentively is 谛聽。谛聽哦。Okay. Okay. Any questions? I có thắc mắc gì không? No questions? Yeah. Doesn't apply to any of you. And furthermore, attentively here means that you're free from, you're not arrogant, meaning you're so important, or you don't think that you're too stupid, too dense to absorb it. Cái phần thứ nhì của cái lắng chú tâm, lắng tai mà nghe là thứ nhất là quý vị không nên nghĩ là mình quá thông minh, quá giỏi. Cũng cái phần thứ nhì là không nên nghĩ là mình quá đặc, quá dốt đặc, thành ra không cần nghe, tại mình nghe hiểu không nổi. 也有就是说不要觉得说自己了解的太少。Okay. And so you learn to listen and not dwell on prejudices and on prior knowledge. 所以你学着去听，而不会去想到这个以前的分别以及以前的所学的东西。Ngành quý vị tập nghe, nhưng đừng có chấp vào những cái thành kiến của mình, chấp vào những cái tri kiến trước mình đã có rồi. I remember talking to someone yesterday for like 5 hours in the afternoon, and it's a very charming lady, very smart, very competent, but her approach is exactly that. When you talk to her, you know that she's using your words. She's checking your words against what she knew before. Okay. Ngày hôm qua tôi nói chuyện một cái người đó rất giỏi, rất là thông minh. Đừng nói về Phật pháp, giảng về thiền. Thì cái người này đó nói hơn khoảng 5 tiếng, gần 5 tiếng đồng hồ, mà trong cái thời gian 5 tiếng đó nói chuyện, tôi nói cái gì là cái bà này, bà ngồi bà check lại, bà coi thử lại, nó có liên hệ gì với cái bà, nhưng cái hiểu biết trước của bà. 我昨天呢有跟一位女士谈话，谈了5个小时。那你知道她非常的聪明，你在跟她说话的时候呢，你就知道说她在用你的字呢去对照她以前所学的东西。And therefore, the whole conversation is she does a lot of mental processing because she's very bright, very smart. Cái bà này bà giỏi, bà thông minh dễ sợ. Nói chuyện với bà mấy tiếng đồng hồ, bà ngồi so sánh. So she was checking her database. You think about it. For most people I know, PhDs I know, I talk to them for masters or PhDs. I talk to them for half an hour, they can't take it. This woman kept up with me for 5 hours. She's incredible. Don't you think so?
I mean, she wasn't tired. She was, give me more. And gone. Các bạn còn những người mà thông minh cái hàng mà trí thức tôi nói chuyện trong quá khứ hoặc là tiến sĩ thạc sĩ tôi nói chuyện hoặc những nữ tiến họ quay họ như cái vụ họ theo không kịp, họ chạy theo không kịp. Còn cái bà nói chuyện 5 tiếng đồng hồ, bà trên bờ, bà đòi thêm nữa, càng nói chị càng đòi thêm. 所以法师说，在那个她这个女士非常聪明，她就是5个小时，她一直就是在脑筋一直在转，一直在对照她以前所学的东西。Anyone has experience talking to the master yet? Có ai có kinh nghiệm nói chuyện với thầy không? Giơ tay tôi coi. 你们有这样的经验吗？跟法師講話的時候 Many of you, I look 經歷過這樣的經驗 not even half an hour, 5 minutes, that's it. You're done. He said, what? Can you slow down a little bit? I can't keep up with you. Because what happens is that when you throw new information that's of interest to them, they process the first one, they are not done processing yet, you throw the second one already. And the third, and the fourth. So within very short time span, they can't hack it. They overheat. What do you expect? It sounds kind of personal. 法师就说，因为在这个时候通常会发生的状况就是你给他们一个新的知识，那他们马上脑筋就开始转，然后你很快的再给他们第2个、第3个、第4个的时候，他们就到很快就累了，就想太多就累了。 Agree, disagree. đồng ý hay không đồng ý? So what's the point in talking about the high level principles if you can't get it? You can't keep up with it. Thành nói em giáo lý gì cho quý vị mất công, quý vị theo đâu có kịp đâu. Nói vài cái là vì cái kẹt cứng. Well, the third or fourth new concept, you guys are dead. You can't keep up. You're still there. You can't free yourself from it. 法师就说，那所以说这样子的话，跟你们讲这个很高的真道理的时候有什么意义呢？因为讲到第3点、第4点的时候，你就已经没有办法吸收它了。And that's precisely my point. My point is that prior knowledge is dangerous for you. 所以说，你们之前所累积下来的知識是很危險的。Nghĩ vậy, cái tri thức của mình, tri kiến của mình đã có sẵn có rồi, nó làm mình chậm lại. It slows you down. QED. I rest my case. So you have to compare it. You're checking your database constantly. You have to throw out what was in your database. It still takes. Yeah, and you struggle with that and say, wait a minute, I spend 4 years of my time, my life, learning about this in college. Now he tells me it's a lot of garbage. I spent 10 years meditating and doing this thing. Now he tells me, Are you going to sit there and take it? Of course not. You fight. 所以法师说，因为大部分的人就是花了这么多时间去学习以前的经验，所以当你跟他说你学的东西都是没有用的时候，当然他们的第一个反应就是要反擊。And then it's not only prior knowledge false, it's also your prejudices. They start popping up. Rồi quý vị lúc mà nghe giảng pháp, không phải riêng cái tri thức, cái tri kiến mình là cái nó làm nó dày vò chúng ta. Tự nhiên là chuyên môn cứ ngồi so sánh cái tri thức của mình lúc trước nó ra sao, cái mới và cái cũ nó có hợp, nó có tích hợp với nhau là không. Cái đó là cái chúng ta chuyên môn bị kẹt vào cái đó. Xong cái thứ nhì nữa là những cái thành kiến và chúng ta coi đó là sự thật. These prejudices that we take to be true. To be true. Yes. 所以不但是你之前的觉得说你之前的经验让你一直去对照，还有就是你的偏见，就是你觉得你认为是对的偏见。So
the point here on slide number 7, cái điểm cái tấm 107 này, a 24, có 2 cái điểm quan trọng quý vị phải cần nhớ. Number 1 is that when you listen, when you interact with others, you're constantly processing. 所以在这里讲了2点，第一点就是说，当你在听的时候呢，听别人说话的时候，你一直都是在You constantly 在想的 double checking the new information and compare it against your old database. Lúc mình nói chuyện với người khác, mình gặp người khác thì mình nói chuyện với người ta thì thông thường chúng ta bỏ thì ra, chúng ta tốn nhiều sức để mà lấy cái tin tức mới mà so sánh với cái tin tức cũ chúng ta có. Okay, it is a constant checking, pulling from the old database, checking and then put it back and so on. So there's a lot of processing that goes on. So that's fine. Number 2, the prejudice is the meaning of prejudice is that you reject it. You're no longer checking. You reject the new information outright. You notice that? We can talk about anything for 5 hours until it hits suffering, pain. That's when I say, this is why I stop. This is the end of line for me. It's called a prejudice. Prejudices are the things that compel you to reject others. 所以你不但一直在思考呢，还有就是你的还有你的偏见，让你拒绝去听这个新的这些道理。Ok, thành ra quý vị thấy có 2 cái phần là tri thức, tri kiến trước mà chúng ta đã có. Phần thứ nhì là những cái tri thức ấy, mình còn phân biệt, mình còn so sánh, mình còn dũa lui dũa tới được, mài lui mài tới được. Còn cái thành kiến là cái mà quý vị một khi mà đụng vào thành kiến quý vị rồi, quý vị tự động phế bỏ cái tay mình lập tức. Okay. Questions, comments? Kiến thắc mắc gì không? Okay, 108. The Buddha says, he should dwell, should thus subdue his mind. Thành ra Đức Phật nói là, Đức Phật trả lời rằng nên trù như vậy và nên chế ngự cái tâm như vậy. 所以佛说你要如是处，如是降伏你的心。Okay? What does it mean? Thus is a very special term in Buddhism. Cái chữ như thì đó là cái chữ rất đặc biệt trong Phật giáo. It means at that very moment. 所以如是是一个非常特別的名詞，它的意思就是說在當下那一時刻。Cái như thì, ý nghĩa như thì trong Phật giáo rất quan trọng. Khi quý vị nghe cái chữ như thì phải lắng tai mà nghe, chú tâm mà nghe. You hear this thus word, okay? It has a very strong connotation, very profound connotation in Buddhism. We see the word thus as when you stand up and pay attention, because it has very profound meanings. Because it says, at that very moment only. Cái chữ như thì nó có ý nghĩa nó đặc biệt trong Phật giáo, là tại vì nghe chữ như thì quý vị phải tự động đứng thẳng là người, tâm phải chú tâm lại, và ý nghĩa là cái như thì là chỉ ngay lúc đó thôi. 所以当你听到这个如是的时候呢，你就要放下一切，专心聆听，因为它还表示说在那个当下。Are you bored? Quý vị buồn ngủ không? 你们觉得很无聊了吗？有感觉到很无聊吗？
Can you just lighten it up a little bit, Master? What the heck are you talking? We just have a wonderful lunch. And now you're talking about a lot of nonsense. Can you talk about Buddhism for a change? Có những người ngồi đó mà than thầm. Tại sao ông thầy mới ăn cơm trưa no, bụng nó còn no, ăn no nê. Nói toàn gì nó trời dưới đất không. Giảng về Phật Pháp một tí đi chứ. Thus denotes that place, that moment where the path of the words and language is cut off. That's what thus designates. Cái chữ như thì là cái chữ mới nói là cái chỗ, cái nơi, cái lúc đó, mà những cái lời nói, những cái ngôn ngữ nó bị cắt đoạn, nó hết rồi, cái đường nó hết rồi. You come to the end of all the words and the language, meaning that it can no longer be expressed. That's why I say I give up. Okay. For some people, yeah, that's right. It's enough. It's about 55 minutes now of nonsense. I give up. Okay? For some, that's exactly what it means. The road of words and language is cut off. That's one end. Okay? I'm talking about the other end where people don't give up. Okay? Thành ra khi mà nói chuyện là cái ngôn ngữ đào đoạn á, là nói về cái lúc cái chỗ mà cái lời nói nó hết rồi, không thể nói được, không còn chữ nghĩa nữa. Có nghĩa là có một số người ta nói là ông thầy ông nói chuyện trên trời dưới đất không, phải giảng Phật Pháp không giảng, nói chuyện gì tầm vào không. Bây giờ tôi bỏ cuộc, tôi không muốn nghe nữa, tôi không trở lại nữa đâu. This is a waste of my time. That's why you say that's the way the path of words and language is cut off, because it says this master is done with me. Okay. But the other side of the word and language is that you get to the point where it is so wonderful that you cannot express it anymore. Words will destroy the mood. Have you been to those moments when you know, oh, it is so wonderful. It's beyond expressions. The feelings, that feeling, it cannot be expressed. Have you had those moments? Don't say yes, Tex. I know what you're going to say. Yes. Right? That's the moment. The two extremes. One where you sort of give up on the Buddha Dharma. The other side is that it is inconceivably wonderful that you cannot express it. 所以法师说，这个在你是在那个当下呢，就是言语道断，就是有两种这个一种就是说你已经到没有言语可以，已经放弃要用言语来形容它了。再来就是另外一个境界，就是说你可能在当下突然觉得说哇，非常的美好，已经是无法用言语来形容的时候。No, you don't get it. The other extreme, that's wonderful. 不可思议的境界。不可思议的境界。That's what that 言语无法形容。对。That state is inconceivable. That's referred to that state. And the other extreme is that you give up on the Buddha Dharma and says this is too much nonsense. I'm going back to Catholicism. 那另外一个相反的就是说已经决定要放弃了。I'm going back to my life of debauchery and self-indulgence. 决定要放弃佛法了。Okay, cái vì bỏ cuộc. Bây giờ tôi không tin Phật pháp nữa. Tôi trở về lại cuộc sống phàm phu thôi. Kim Điền is not that funny. When I say that, when I describe the other extreme, it breaks my heart. It's not that funny. Trust me. Okay. That's why when you are the wonderful state where the word of and the path of words and language cut off, it is so inconceivable
Because at that place, the mind disappears. You no longer are thinking. Okay? Okay. This is what is not described by the Chinese when the people translate all these things into English or Vietnamese. They don't explain that. The Chinese teachers are very clever. 心行处灭. You see, the Chinese says mind, working, place, extinguish. Literally. The Chinese is extremely precise. He says, the place where the mind functions disappears. Meaning that the mind has nowhere else to stay. It's gone. Meaning that it stops working. Chữ Hoa hay dễ sợ. Nè, tiếng nói tùng mà. It's beautiful the way the Chinese put it. I can't express it any better than that. Maybe in English. Okay? Because it says, the mind that functions, that place where it functions, it's gone. There's nowhere it can function. That's what the Chinese is saying. Beautiful. It is so precise, meaning that you crushed your thinking mind. Your thinking mind is smashed. It no longer functions.法师说这个心行处灭呢，就是意思就是说，它是非常非常的准确的，就是讲说这个心呢行的这个地方呢已经消灭了，意思就是说你的心没有办法没有办法再运行了，就表示它已经不能再工作。Thành chữ Hoa hay dễ sợ. Chữ Hoa nó là tâm hành xứ diệt. Có nghĩa là sao? Cái chỗ, cái tâm mình đó, nó đang hoạt động. Cái chỗ nó đang hoạt động đó, nó bị tiêu diệt đi. Tức nó không còn chỗ để hoạt động nữa. Imagine you are having no place to go. I know what it's like. Hiểu biết không? Không còn chỗ nào mà đến được nữa. You can go nowhere. Okay? Any questions? Thì chữ Tàu hay thì cái chỗ cái tâm của quý vị đang hoạt động đó, cái chỗ nó bị tiêu diệt luôn, nó bị tiêu diệt, không còn. Thành cái tâm nó không còn chỗ nào để nó hoạt động nữa. The mind has no place to function now. Yes. Đôi khi cùng một nghĩa, đôi khi nó khác nghĩa. Tại hai cái cảnh giới nó khác nhau. So the question she asks is that in Sutra she often hears of thus and of inconceivable, bất khả思議. Are they the same? I say sometimes they're the same when they point to the same state, and sometimes they point to different states. 所以他的问题是说，有时候他会看到如是及不可思议在经文里面，他们是讲一样的境界嘛？法师就是说，有时候是，有时候不是。Okay, so I don't want to bore you anymore today. Okay, unless you give up on Buddha or the Buddha Dharma. Ngày hôm nay thầy muốn nói sâu nữa, tại nói nhiều quá là quý vị nản chí. Okay. The Chinese when they explain the sin sing chu mie here. Lúc người Hoa nói chữ này nữa, okay. Nó có ý nghĩa nữa. It has a lot more meaning to this that I'm prepared to tell you today because I don't want to lose you. Nó có nhiều ý nghĩa khác mà thầy không dám nói nhiều quá. Nói nhiều quá quý vị sẽ nản chí. Cô Kim Điền nói
một tiếng rồi mình toàn điên xuống cái gì toàn tầm bậy không à. Vừa phải thôi chứ. Hả? Phrase is the place of mind's working extinguished, Yeah. which is ungrammatical. But anyway, the place of mind's working Is extinguished. is extinguished. Yes. Okay. Try to get It's that. not so hard to understand. The place where mind works no longer is there. Yeah. It's obvious, isn't it? Okay. And that at that very moment, the mind dwells at on the true place of that. The mind dwells at that place where it doesn't work. Hmm? Where it doesn't work anymore. Yeah, it doesn't work anymore. But it's dwelling there. even though It's dwelling there. It doesn't work the anymore. place. It's just there. It doesn't work anymore. And that place is called the true mind. Cái chỗ mà cái tâm, cái vị nó ngừng hoạt động là cái chỗ gọi là chân tâm. So that's the place that normally people experience this for a moment. As soon as they come out of it, they feel that they were just insane. They lost their minds. Yes. They didn't know their name. They didn't know their thoughts. They didn't know where they were going. So in normal life, that's considered a state of insanity. Repeat that last sentence. In normal life, for normal thinking people, that's considered a state of insanity. The mind is not working. The mind is extinguished. It's not working. No. They're considered crazy. No. Not necessarily. Ông này ông nói là với người phàm phu, người thường, người ta nói là cái chỗ mà cái tâm mình không hoạt động nữa, có phải lúc đó mình thành điên rồi sao? You don't necessarily have to become insane. I didn't say you were insane. You could become bamboo. Quý vị có thể thay vì quý vị đã điên, quý vị có thành tre. You can become stone. Quý vị thành đá. You become insensitive, quý vị không còn cảm giác nữa. You become so cruel, quý vị tàn nhẫn lên cực độ. You could be cruel if your mind wasn't working. Hmm? In a place where your mind was not working, you wouldn't be cruel. You wouldn't be anything. Okay, fine. Okay. We don't gotta go to cruelty. Because it's not my specialties. Ông nói cái chỗ mà tâm hoạt động phải là mình điên. Tôi nói điên gì? Mình chắc gì điên. Chỗ mà tâm hoạt động mình có thể thành tre, có thể thành đá, thành gỗ, thành sắt, thành tàn nhẫn. Yes. I was wondering if you I think I once mentioned to you this thing I saw online. This brain scientist who talks about how she had a stroke and like her whole left hemisphere went out, and she would go into these moments where she described it as her thinking mind just stopped, and she could no longer distinguish like where her body ended and where the environment began. It was like everything sort of just kind of blurred together. Mm-hmm. And she felt like very peaceful and very blissful. Mm-hmm. And then she would flip back into her normal mind, and suddenly she'd be going like, "Oh my God, what's going on? Something's wrong. I've gotta get help." And then she'd like flip back into this blissful state, and she just wouldn't care, and everything would melt away. And she would like flip back and forth. Then she was trying to get herself to like dial a phone number to call help, but she couldn't recognize the numbers anymore because she'd go into this state. Mm-hmm. I was wondering if you felt like that could corresponded to anything. Could very well be. What an idiot question. I told you an idiotic article, you still bring it up. Hỏi tầm bậy không? We're not talking. What she's referring to is some kind of euphoria, some sort of mental insanity, you will. It's not what we're talking about here at all. Does it kill the subsequent questions? You mean insanity like
the mind being in a place where it doesn't work. It begins to malfunction. It's a malfunction. In that gray zone. Where But the Vedic status is not the same as the malfunctioning. That's right. It's different. We're talking about entirely different state. Or, you might as well call it drug-induced euphoria, whatever. All those states that, or you follow the Hindu practice where they do the shaka thing and they go, or the Taoist thing where they go into these mental states where it's so euphoric and it's so wonderful to see this, to see that, and they have opened their eyes and all those things. All those are delusions. If you ask the Buddhist, they're all delusions. It's insulting, but if somebody asks a stupid question, therefore I have to insult. Okay? It's not what the Buddhist is describing. What the Buddha is describing here is very, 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 very inconceivable state. Không phải là đang nói chuyện tầm phào, nói chuyện tầm bậy, nó là cảnh giới mấy người khoa học gia rồi mô tả nó này nọ. Tôi nói cái đó là cái cảnh giới giả mà cái tâm nó chấp vào những cảnh giới nó hư giả thành nó tưởng là hay ho đặc biệt. Không có gì đặc biệt trong đó hết. Cái cảnh giới mà Đức Phật chỉ cái cảnh giới như thị Đức Phật diễn tả đây, cái chỗ mà gọi là ngôn ngữ đạo đoạn, tâm hành xứ diệt, cái cảnh giới nó tuyệt vời. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. How do you experience? A question that I've been waiting for. 所以他问说：“那我们要怎样才可以经历这样的境界呢？” I don't know. 我不知道。Do you? 你知道嗎？難啊！mà thôi tôi đâu có biết đâu. Tôi hỏi là vì cái chỗ làm sao mà tôi tới cái chỗ đó được, cái chỗ mà ngôn ngữ đạo đoạn với tin tâm hành xứ diệt đó, làm sao tôi tới đó được? Tôi sao câu hỏi hay họ rất là hay họ. Sau cái tiếng nổ mới hỏi được, nghe được câu hỏi hay. Thì làm sao tới đó? Tôi nói tôi cũng không biết nữa. You think vậy, if it's a wonderful place, let me ask you this. If you know such a wonderful place, wouldn't you like to keep it for yourself instead of telling everyone else have tourists now up to your ears? Huh? Agree? Cái gì nghĩ cho coi, nếu mình biết cái chỗ nó tuyệt vời như vậy, mình nói người ta nghe làm cái gì? Nghe ta dành, ta mua đất. Is it gonna, the real estate price is gonna, go through the roof. 如果你知道有这么美好的地方。Somebody says it's probably not easy to buy into it. Yeah? 老师这个英语道断和心行出面的时候，就好像那个释迦菩萨跟那个释迦牟尼佛，他们两个是心心相印的那种境界，是吗？心心相印的那种境界，就是言语道断，心行出面的，不用讲了，大家的心都清清楚楚的。对。那种境界，哇！Yeah. 佛跟佛就 Yeah, I don't know that either. 我也不知道那种的境界，佛跟佛的境界，我怎么知道？Bà phá tôi, bà nói với tôi nghe nói cảnh giới mà Phật với Phật đó, nó bất khả tư nghị, nó tuyệt vời dễ sợ. Tôi nói tôi nghe nó hay lắm, nhưng tôi cũng đâu có biết, sao tôi biết cảnh giới Phật được. Okay, any other questions? How do you get there? Sao tới đó bây giờ?
How? 要怎么样可以到达那个境界呢？ The only way to get there is to cultivate. Muốn tới đó phải tu. It's the only way. You cannot get there unless you cultivate. Quý vị phải tu mới tới đó được. 唯一的方法就是要修行。 Cultivation. We're talking about serious cultivation before you can get there. Serious cultivation. 要是讲说要认真的修行，不是。And is explained in the next bullet. Làm sao tới đó là nó đang được giảng. Okay, there's one way to explain it. One way to get there is you cross your legs and do the leg pains. 其中一个方法就是你盘坐，然后忍痛。Muốn thấy được cái cảnh giới mà tuyệt vời này một cách đó, mà rất chắc ăn là quý vị tu luyện, tu thiền, tu luyện. Chắc là phải tréo cái chân mà chỉ có chịu đau này. People are hiding behind their PCs and behind someone else. Ai cũng núp với nhau, không dám nhìn mặt thầy nữa. Okay? That's the only way. There's no two ways about it. You have to seriously cultivate, because you actually, if those of you who hear my statement say you must cultivate, you say, me cultivate, forget it. That's because initially you have that reaction. But once you cultivate, once you are on the way, it becomes natural. It builds, it's like it snowballs naturally. So for these people, where they experience these inconceivable states, I describe it to you as cultivation to get there, but along the way, very, very, very early, it's no longer cultivation for me. It becomes natural, it becomes second nature. They do it without thinking, without making an effort. That's what's wonderful about it. Okay? Cái chuyện nghe cái chuyện đặc biệt lắm. Tại vì tôi nói, tôi đề nghị quý vị, tôi khuyên quý vị muốn tới cái cảnh giới, thấy được cảnh giới bất khả tư nghị là quý vị phải tu. Không có cách nào khác hết. Thành ra nhiều người khi nghe chữ tu là nhăn mặt, thở phào, thở dài. Trời, tôi mà tu cái gì? Tôi tu hú từ đó. Cái tu lúc đầu nó có vẻ miễn cưỡng, nó có vẻ không được tự nhiên. Rồi quý vị tu một thời gian rồi, bộ những cái tu nó thành tự nhiên mà không cần suy nghĩ nữa. Okay? Thành có những cái người mà họ trên con đường đó rồi, trước khi rất xa mà họ tới cái cảnh giới bất khả tư nghị này nữa, họ đang tu, họ không thấy họ tu. So way before they get to this state of where the words are cut off, the path of the words and languages are cut off, they cultivate and yet they don't cultivate. Okay? 所以说，虽然我跟你们说，是要很认真的修行，但是呢，当你就是你们听到会觉得说，那不可能是我。但是当你真的开始做这件事情的时候呢，慢慢它就会变成是一个习惯性，所以所以在过一段时间呢，你就自然而然的，就是会很自然而然的去是在修行，而你不觉得你是在修行。So the technical words that you use, the skill of still contemplation. I'm changing a lot of stuff. Cái chữ mà chuyên viên á, nó là cái gì dùng cái biệt tài mà có thể
quán trong cái tình. 所以这个意思，它的这个意思就是性净明体。Có nghĩa là sao? Quán trong cái tình có nghĩa lúc đó cái vị cái bản tính quý vị nó thành thanh tịnh, và cái thể tính quý vị nó phát quang, phát ánh sáng ra. So what it means is that at that point in time, your nature becomes purified. It's devoid of flaws. It's devoid of impurities. Okay? And then at the same time, at the point in time, you emit light. Và lúc đó là cái tâm nó thanh tịnh, và cái thể của vị bắt đầu nó phát quang. 所以在那个当下呢，你的这个性净明体，意思就是说，它就会你的性就会发光。And 就已经净化了，就会发光。And then at that point you naturally subdue your false mind. 而你自然而然的就会降服你这个妄想的心。Đó thì tự nhiên sẽ chế ngự lại cái tâm giả. Yes. Is true emptiness? 所以这是真空吗？ At a higher level, yes. Well, I'm hedging. 在以比较高的境界来说是的。Phải là cái cảnh giới là cảnh giới của chân không. Tôi nói là về cái trình độ cao thì nó là cảnh giới đó. Okay? But at a lower level, it doesn't have to be. You still experience the wonders of cultivation. It's just like when every year they come out a new model of those cars, those new car models, and that creates more wonders in us, more desires. And the same thing in cultivation. It gets more interesting and more interesting as you improve. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Does it answer your question? How do you get there? You know how to do it now? You have to cultivate. Period. Okay? I'm sorry, there's no easy way to get there. Okay, now I only have, I'm losing a couple of people already. I'm not coming back. Forget it. You can say all you want. I have my limit, yes. Một hai người là nhất định tuần sau không trở lại rồi. Okay. At least show up next week for the ceremony, okay? The burial. Next week will be a short session, maybe an hour and a half, and we leave early. So we're lightening up. Yes. Okay. The bottom line is the answer to the question. The bottom line is that don't be greedy for the big prize. Get rid of that big prize mindset. Okay, because as you continue to your practice, you find it more interesting and more interesting. It grows on you, precisely. Okay, you don't need to, to me, the journey is so fascinating. Quý vị đừng có tham lam về cái mục tiêu. Cái mục tiêu cái cảnh giới bất khả tư nghị nó thật sự nó tuyệt vời, không thể nào diễn tả được. Nhưng cái con đường tới đó nó cực kỳ nó ly kỳ. Cái gì you're not wasting your time. It's a very very fascinating. 所以要记住的是，不要有这种就是贪心，
要成功的那个心，要一步一步的走这样子。因为就是慢慢的，当你越修的时候，你就会觉得越来越有意思。And the wonderful thing about it is that when you go through that process of cultivation, you naturally subdue your mind. Cái chuyện tuyệt vời về cái chuyện cảnh giới tôi mới diễn tả cái việc tu hành nữa. Thì chúng ta tự động chế ngự được cái tâm chúng ta. You don't even have to try. You don't have to. You don't even have to think about it. You naturally subdue your mind. Cái việc không cần suy nghĩ, tự động cái tâm mình từ từ nó bị cột lại, nó bị kiềm chế. Okay? Naturally, effortlessly. When you reach a certain point, it becomes effortless. 就是说很好的是很美好的，就是说当你做到一个境界的时候呢，你自然而然的就可以降服你的心，根本就不需要费功夫。Okay, any question? Any other questions? Okay, next. Moving on. Number 109. 109. So Subhuti immediately replies, yes, please elaborate. Yes, yes, please elaborate. 所以须菩提回答是说请说，请多说。Okay, and because he long aspired to hear, would like to hear, and desire to hear. Ngài Thiền Hiền á mới nói là xin còn rất thích nghe, đã ao ước được nghe và muốn nghe. Desire to what? To hear about the markless Dharma. Muốn nghe nhiều hơn về cái pháp vô tướng. 因为他一心想要知道，很想有这个欲望想要知道，那就要知道什么？知道这个 markless 无相嘛？无相法的法门。无相法。Okay, and he wishes to hear the Dharma, to understand its meanings, and to live by its principles. That's the nature of his question in the first place. That's the purpose of his question. 所以，他这个问这个问题的目的是要希望能够听到这个法，然后了解它的真意，然后能够或实行它的真理。Ngài Thiền Hiền ao ước, mong muốn và mong mỏi được nghe cái pháp vô tướng và muốn nghe được cái pháp đó, muốn hiểu được cái ý nghĩa của cái pháp đó và muốn áp dụng cái pháp đó trong cuộc đời của ngài. Okay, questions? And this reflects the essence of the Vajra Sutra teaching. Cái này nó phản ảnh lại cái giáo lý của trong kinh Kim Cang này. 这个就是在反映这个《金刚经》这个所教导基本的精华。In order to get there, you can go through the markless Dharma door. Khi muốn tới cái cảnh giới đó, và đi qua cái cổng của vô tướng, pháp vô tướng. 要用这个无相法来到达那边。Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Moving on, 110. 什么是无相法呢？ That's what this entire sutra is about. 就是người trả lời rằng là cái kinh này đang giảng cái pháp vô tướng. The more you investigate the Vajra Sutra, the more you comprehend, understand, and will be able to apply the markless Dharma. Thành cái pháp Kim Cang này, cái pháp mà quý vị càng nghe, càng tới nghiên cứu nó, thì quý vị càng có thể có cơ hội để mà hiểu được cái pháp vô tướng, hiểu vô tướng là cái gì.
biết quan trọng hơn nữa là biết áp dụng cái pháp vô tướng đó trong cuộc đời của chúng ta. 所以无相法就是这部经所讲的。所以你你了解的越多呢，你就越能够实行这个法。Okay? Any questions? You see, the difference between you and me is initially I read the sutra. I keep on telling you about it. I read the sutra maybe 3 times. I couldn't understand it at all. When I hear other people saying, oh, Vajra Sutra is such a wonderful sutra. It's so profound. I say, I don't understand a damn thing about it. Excuse my language. I was not happy about it. Okay. Nên tôi kể cái vị nghe là lúc mà tôi bắt đầu tu, tôi đọc Kim Kim Cang này 3 lần, đọc cái kinh, cái lời, cái chú thích của Ngài Tiến Hóa 3 lần. Tôi không hiểu gì hết. Bực dễ sợ. Nghe người khác nói, người nào cũng trầm trồ, khen ngợi, nói trời, kinh Kim Cang hay dễ sợ, ý nghĩa thâm sâu dễ sợ. Okay. Mình mà đọc mình không hiểu gì hết. Thành nó bực mình dễ sợ. Does anyone understand anything today so far? The last 4 or 5 months? Những người tới đây nghe kinh 5 tháng là có ai hiểu gì không? Raise your hand. Don't smile. Don't look silly. Like, have a silly look on your face like that. Raise your hand. Anyone understands anything at all the last 5 months? Markless Dharma. 你们懂这个从 Where the 过去的 pathway of words and language is cut off, where the place of the mind workings is extinguished. Yes? 过去这4、5个月了解这个无相法的举手。You put in more time the last 5 months reading, investigating the sutra than I did. And you still don't get it after I explained it to you. But you are a lot further ahead than I was. Because you didn't give up. That means you're getting something out of it. Okay? That is markless. Isn't that cool? If it weren't markless, you'd be able to tell me what it is. Cái về chuyện tức cười lắm là có rất nhiều người tới đã theo dõi kinh này cả 5-6 tháng rồi, mà bây giờ tôi hỏi là cái gì 5-6 tháng này là cái gì tới học tới theo dõi cái kinh này đều cái gì bỏ thì giờ nghiên cứu kinh này còn nhiều hơn là tôi đọc 3 lần hiểu nhiều hơn. Tôi hỏi có ai hiểu cái gì nói tôi nghe, không ai giơ tay nói gì hết. Tôi mới nói là tức là cái gì đã hiểu rồi, cái gì bắt đầu hiểu cái vô tướng rồi. Không thấy nó luôn nữa. Isn't that cool? It's truly marvelous. You don't even understand what you study. You don't even see what you're understanding. Cái pháp nó tuyệt vời như vậy đó. Cái vì phí 5-6 tháng cuộc đời mình mà không hiểu cái gì hết luôn nữa. Không phải là vô tướng sao? Huh? You cannot be that silly. You cannot be that stupid. Vì đâu có thể khờ như vậy, đúng không? Đó là pháp vô tướng. That is precisely the no mark. It's a markless dharma. No one buys it today. Ngày nay không ai tin thầy còn xạo, thầy còn bịa chuyện mà nói. Yes. Tiếng nói Tùng á. Huh? We've been investigating this for a long, long time. Okay? And what remains is you can't even remember what you learned. Nghiên cứu 6 tháng mà không nhớ học cái gì hết. Không nhớ một cái gì hết. And that's the middle. Hey, that's the middle of where the road, the pathway of the words and language is cut off. We talk about the two extremes. I just described the middle. Well, you're there, but you don't know where it is. Ông thầy nó bị chuyện đủ thứ hết. Cái biết không? Hồi nãy mình nói chuyện là một bên đó là cái người bỏ cuộc, ông này nói tầm bậy quá, tôi phí thì giờ tôi không chơi ông này nữa. Ok, đi học ông thầy đàng hoàng, còn ông thầy này không tin ông được nữa.
Còn cái bên kia là cái cảnh giới bất khả tư nghị, không thể nào tưởng tượng, không thể nào mà diễn tả được. Thì tôi mới nói cái việc mấy người mà đã tới đây tu học cái kinh này 5-6 tháng rồi đó, đang ở giữa đó, giữa hai bên đó, tại sao? Đó. Thấy cái gì nó hay hay mà không biết là cái gì hết đó. Đó thực sự là vô tướng luôn. Okay. So the Buddha, we on slide 110, tấm số 110. The Buddha says, he mentions the orthodox doctrine of the great vehicle. The Buddha told Subhuti, all bodhisattvas, mahasattvas, should thus subdue their minds with the vow. Okay? I must cause all living beings, those born from eggs, born from wombs, born from moisture, born by transformation, those with form, those without form, those with thought, those without thought, those not totally with thought, and those not totally without thought, to enter nirvana without residue, and to be taken across to extinction. Yet, of the measureless, countless, and boundless numbers of living beings thus taken across to extinction, there is actually no living being taken across to extinction. And why? Subhuti. If a bodhisattva has a mark of a self, a mark of others, and a mark of living beings, or a mark of life, he's not a bodhisattva. So far, so good? Okay. 佛须告菩提，诸菩萨摩诃萨，应如是降伏其心，所有一切众生之类，若卵生，若胎生，若湿生，若化生，若有色，若无色，若有想，若无想，若非有想，若非无想，我皆令入无余涅盘而灭度之，如是灭度无量无数无边众生，实无众生得灭度者。何以故？须菩提，若菩萨有我相、人相、众生相、寿者相，即非菩萨。 Phật bảo tu Bồ Đề, các Bồ Tát, Ma Ha Tát phải tự hằng phục tâm như thế. Hết thảy những loài chúng sanh, như loài sanh trứng, loài sanh thai, loài sanh chỗ ẩm ướt, loài hóa sanh, loài hữu sắc, loài vô sắc, như loài hữu tưởng, như loài vô tưởng, như loài phi hữu tưởng, phi vô tưởng, ta đều khiến vào vô dư niết bàn và giúp được cứu độ. Cứu độ như thế vô lượng, vô số, vô biên chúng sanh. Nhưng thật ra không có chúng sanh nào được cứu độ cả. Tại vì sao? Tu Bồ Đề, nếu Bồ Tát có tướng ngã, tướng tha, tướng chúng sanh, tướng thọ giả, tức là không phải Bồ Tát. So now the Buddha elaborates more. How do you thus dwell? You see, he first gives you a big picture. Trước cái Đức Phật cho quý vị một cái lời mô tả đại khái thôi. Nói là trụ như thế. He says, you dwell like, you thus dwell. And then he elaborates. What are some of the aspects of dwelling, thus dwelling? What does it really mean? Okay.「佛说，所以佛先给你，让你问你说是要住在何处，给你一个比较大的一个概念，然后他再跟你解释这个如是何处。 Thầy Đức Phật khi mà Ngài trả lời trước tổng quát và nói là nên quý vị muốn tới đó đó, một khi đã phát tâm Bồ Đề rồi nên trụ như thế mà trụ. Thật ra cái lời mô tả tổng quát. Rồi xong bây giờ Ngài tiếp tục giảng thêm, cho thêm chi tiết về
làm sao mà trụ được như thế. Okay, so he says all bodhisattvas and mahasattvas. Remember the question is, what does a good man or good woman need to do? The Buddha replies as all bodhisattvas and mahasattvas, those who practice the bodhisattva path. 所以这问题是说，他问的问题是说，所有的善男子善女人应该如何做？那佛的回答是说，所有的要修这个菩萨道的。Thành lúc mà ngài thiền hiền đó mà hỏi thì hỏi là về thiền nam tự thiền nữ nhân làm sao mà trụ. Mà Đức Phật trả lời thì không trả lời thiền nam tự thiền nữ nhân, mình trả lời về Bồ Tát Mahatát. Okay, là những người đang tu Bồ Tát đạo. Thì what are Mahasattvas? Mahatát là ai? Là they stand for great bodhisattvas who are truly great beings. 是讲摩诃萨吗？是大士。大士。They are 大菩萨. Thành Mahata, một cái vị đại Bồ Tát, gọi là đại sĩ. They have there are 8 aspects about their greatness. Và có 8 khía cạnh về cái đài của họ. They have perfected great roots. Căn cơ họ cực kỳ thâm sâu. 他们巨大根。They have great wisdom. Vì thế nên có đại trí huệ. 有大智慧。Their vision, their knowledge, 性大法 truly inconceivable. Cái sự hiểu biết của họ, cái nhìn của họ bất khả tư nghị, người ta không thể thấy được. They see things that we cannot see. 有不可思议的这个可以看到不可思议的境界，我们看不到的。They have the unshakable faith in the great Dharma. Họ có một cái lòng tin, nó không thể nào lay nổi về cái đại pháp. 性大法。Okay. Number 4, they understand the great principles. 解大理。Họ giải đại lý, là họ hiểu được những cái ý nghĩa thâm sâu mà Đức Phật dạy. They truly are able to understand the profound principles in Mahayana, profound Mahayana principles. Okay, and they put those principles into their daily life. That's why it's called they cultivated great conduct. Và khi mà quý vị đã hiểu rồi những cái đại pháp rồi, đại ý nghĩa rồi, đại giáo lý rồi, thì quý vị tự động sẽ áp dụng cái giáo lý vào, gọi mới gọi là đại hành. 修大恨。Okay, and then when you cultivate the great conducts, một cái vị tu đại hành rồi, you don't cultivate it for just one lifetime. Quý vị không phải tu đại hành tu một lần đâu, tu nhiều lần. You have to cultivate it many lifetimes. Tu nhiều kiếp. Okay, and it pass to great countless. Doing, cultivating the same Dharma over and over again until they perfect it. 所以当你修大恨的时候，你就是不是只是修一世，所以就经大劫。Okay, and of course they seek the greatest fruition. 求大果。The English has a lot of to be desired. Okay. Okay, và cầu cái đại quả. Okay, any questions? Now, we are talking about greatness here, folks. We're not talking about just Mahasattvas. We're talking about if you want to be great. This is what greatness. This is the definition. This is the essence of greatness. Không phải mình nói chuyện Mahatát không, mà mình nói chuyện vĩ đại.
Nếu quý vị muốn hiểu cái vĩ đại là gì, là có 8 khía cạnh của cái này, của cái vĩ đại. Ok? Greatness include these 8 aspects. If you are great, you must have, truly great, you must have these 8 great aspects.大就是你如果想要做大事，不是做大事，就是你这8个是这个做大的根据。Let's explain it in layman's term. What does it mean? Perfected great roots. Nói pháp nôm na để quý vị nghe mà hiểu dễ hiểu hơn tí. Ngoài là cù đại căn nghĩa là sao? What does it mean to have perfected great roots? What does it mean? 巨大根是什么意思？What does it mean? They have tremendous blessings. Họ phước không thể tưởng tượng được. Cái phước họ không thể tưởng tượng được. Okay? They have been accruing blessings. They have so many blessings. We cannot even imagine. Why is it? Họ cù đại phước, đại căn nghĩa là sao? Có nghĩa là sao? Họ đã tích tụ những cái phước báo họ nhiều không thể tưởng được. Why is that? 就是福报非常的大，为什么呢 Okay? It manifests itself as they have great wisdom. That's why they're able to hang on to those great blessings. Quý vị mà có phước thì quý vị phải có đại trí huệ mới có thể giữ được mấy cái phước báo đó được. Đâu có phí nó được. Right? When you have great things, you cannot afford to waste them. Right? 因为他们就是显现出来，就是他们有大智慧，所以他们才能够一直增加这个他们的福报。Any questions or comments? Huh? Name something that's great, and then okay. So you have great wisdom, and then the great beliefs. Cái thứ ba là đại tín, cái lòng tin họ nó mãnh liệt. They have incredible faith. 他们有非常非常大的这个信心。Okay? Questions about that? The nature of faith is that the nature of the process is that once you have something good going for yourself, people will come and try to talk you out of it. They say, no, don't buy into this. He said, no way. I don't believe you. This is the great Dharma. This is what it is. Cái người mà có đại căn cơ, cái người có cái căn cơ lớn lao là cái người có cái lòng tin vĩ đại. Không thể nào mà lay chuyển họ được. Okay? They have deep understanding. Họ biết, có những cái hiểu biết rất là thâm sâu. Okay? They have what are the great principles? Cái đại giáo lý nghĩa là gì? They have so many secrets. They know things that we can not possibly imagine. Wonderful things that you cannot possibly imagine. Họ biết những cái bí mật tuyệt vời trong vũ trụ này mình biết không được, mình không biết. 所以他们解大理这是什么意思呢？就是他们了解非常非常多的，他们有非常多的心得，是还有道理是我们无法了解的。Okay, and what's number 5? The cultivator of great conduct. Thứ 5 gọi là tu đại hạnh, nghĩa là sao? They're doing the impossible. They're doing things that is not possible. Họ đang làm những chuyện mà người khác làm không được. Không thể nào làm được. Sâu đại hạnh. They do not choose the easy route. Họ không chọn đường dễ.
They choose the hard path. Họ chọn cái đường khó mà đi. 所以这是他们做这个无法做到的事情。Any questions? Ai thắc mắc gì này không? Hey, you cannot be great unless you do things that others cannot do, refuse to do, or afraid to do. Quý vị không thể nào làm chuyện thành một người vĩ nhân được nếu như quý vị không dám làm những gì những người khác không chịu làm, không thích làm, không muốn làm. Cái mà họ không thích không muốn thì mình làm. Mới thành đại được chứ. Đấy. 你不能手打狠，除非你做这个别人无法做的事情，或者是不敢做的事情。Okay, what does it mean? Number 6, pass to great helpers. What does it mean? Thứ 6 là kinh đại kiếp. 经大劫是什么意思呢？ What does it mean? Not quite. That's the wrong answer. What does it mean? They are incredibly patient. They keep on doing it and doing it and doing it and doing it, and they don't complain. They don't say, this is too much. I can't take this much longer. Okay? I'm not coming back next week. Never mind, it's going to be a short session. I'm not coming back. I can't take this anymore. He's toying with us. He's wasting our time. Okay, so you keep on saying, but I'm coming back. The great people. Hey folks, great people, even though they're abused, they come back and say, abuse me some more, abuse me some more. You see? Hurt me some more. Because we learn to patiently endure. Cái người mà vĩ nhân đó, người ta đại kiên nhẫn. Người ta cứ làm, cứ cày, cứ cày mỗi ngày, cày, nhất định bỏ cuộc. Càng khó càng làm. Chứ không phải như cái vị đó, nó ông thầy Doãn nói trên trời dưới đất không trở lại nó bỏ cuộc, không có đâu. Càng khó chừng nào càng làm, nhất định bỏ cuộc. Khó thêm. Dày vò thêm đi, hành hạ thêm đi. He says, torment me a little bit more. They say, hurt me a little bit more. Go for it. Plunge it deeper. Okay, hurt me more. Hành hạ tôi đi. Không sợ. Sợ cái gì? What are you afraid of? Okay? Incredibly patient. Cái người này kiên nhẫn dễ sợ. Okay? Seek great fruition. Of course, they have the biggest goal, the most worthwhile thing to do. They know that's what they're after. They will not settle for less. Đại quả nghĩa là sao? Là cái mục tiêu của họ tối thượng. Họ không chịu chọn cái gì thấp hơn đâu. Nhất định không chịu. Không bao giờ chấp nhận cái gì thấp hơn. Người phi thường như vậy. These are incredible folks. They will not settle for less. They say, if I die trying for it, even though I don't make it this lifetime, I go for it anyway. Mặc dù làm không được, vẫn làm như thường. Okay? Any questions? Anh thắc mắc gì không? No comment about greatness? Không ai muốn nói gì về vĩ đại hả? No personal experience you like to share? Ai muốn chia sẻ một cái vĩ đại của cuộc đời mình? You see? Then you don't understand greatness. Vì chưa thấy được cái vĩ đại.
Okay, 114. So the Buddha, even though the question is about a good man, good woman, it's a very, very humble question. He says, I represent good people, lowly people. So that, can you explain it so that we can get it? This markless dharma, that we can, in a way that we can get it. And ngài thiền hiền rất là từ bi. Ngài hỏi là có đại diện, có chí hoại Đức Thế Tôn câu hỏi cho những cái người mà phàm phu thôi, những người thiền nam tử, thiền nữ nhân thôi, trình độ họ thấp lắm. Thấy Đức Thế Tôn giảng cái pháp này, cái pháp vô tướng này cho chúng con nghe, mà để chúng con có thể hiểu được. Ý nghĩa là như vậy. Phật làm gì? Phật nói Bồ Tát Ma Tát làm như vậy. So what did the Buddha say? He says, this is what great beings behave. Okay? 所以虽然那个问题是替这个凡夫一般凡夫问的，但是佛就回答说这是这个大菩萨们会做的事情。So the meaning is there. The same approach is applicable to all levels. Okay? 因为同样的这个道理呢，是可以应用在不同的修行者身上，每一个修行者身上的。Thành ra ý Phật nói là cái phương pháp tu hành này, tu luyện này, nó áp dụng cho tất cả mọi trình độ, chứ không phải riêng. You see, if the Buddha were to say, well, all good men and women should do this. Nếu cái Đức Phật mà trả lời rằng là những thiện nam tử nhân nên làm như vậy, then it would tend to exclude the higher level cultivators, wouldn't it? Nếu mà chỉ trả lời như vậy thì tức là đang gạt bỏ những cái người trình độ cao hơn. That's what's so clever about the Buddha's answer. 因为佛一旦这样说的话，就会如果只是给一般人的话，那就会排除这个比较高的修行者，不是吗？ And also the actual teachings, the principles apply to all the levels, all levels. Thứ nhì là cái giáo lý đó, nó thích hợp với tất cả mọi cái trình độ. 而这个道理呢，也是可以运用在不同程度上面的。So when you talk about the proper Dharma, meaning that you never lose sight of the fact of the ultimate goals of it all is to become a Buddha. Nói về chánh pháp là bởi vì không bao giờ quên rằng chúng ta phải tiến về cái đại quả, cái quả Phật, quả vị Phật. 所以真法的意思就是说，不要忘记你原来最终的目的。And that is called the perfect teaching because it says you do everything to perfection. Nói về cái viên giáo là sao? Là cái giáo lý mà quý vị học hỏi để thành tựu đến cái tột đỉnh đó luôn, viên đốn đó luôn. Okay? And Buddhas do not discriminate low, high levels. Chúng Phật không có phân biệt thấp và cao. Perfect teaching 是原教嘛？ Okay. So when he mentioned the word thus, another further elaboration of the thus Dharma, nói thêm một tí về cái pháp như thị. That is, you are thus if you are able to subdue your mind, not allow your false thinking mind to function. Thành nếu quý vị nói về cái pháp như thì quý vị có thể chế ngự được hàng phục được cái hư tâm, là không cho phép nó khởi. Okay? Không có suy nghĩ,不要想，这个如是的法就是你不要想。quý vị biết không? Mình đang tu cái pháp như thị. We are cultivating the thus Dharma because we teaching you not to think. Quý vị đang tu pháp như thị mà không có suy nghĩ. Học bộ học.
And if you thus practice, then you are able to get rid of the false, and what remains is the true. Because right now, the true is being covered up by the false. Thành cái pháp như thì là cái pháp mà mình gạt bỏ cái hư huyễn để chúng ta hiển hiện ra cái thật. Tại sao như vậy? Tại cái thật á, là cái mà nó có sẵn rồi, và nó chỉ bị cái hư huyễn á, nó che đậy thôi. Okay? 所以说，如果你一直修下去的话，你就会发现这个真理，因为这真的现在是被假的盖住了。Okay? And therefore, when you dwell, actually, the two things, dwelling and subdue, actually is one. Two actually they're one. And khi mình nói về cái trụ, thì ra đang nói về hai, trụ với lại chế phục, thì ra chỉ nói là một thôi. Là trụ, thì ra không phải là trụ, mà thì ra là chế phục. 所以说，住处就是说，意思就是不要住，要降服。Why is that? 为什么呢？ Tại sao như vậy? Tại sao trụ thiệt ra là chế phục mà không phải là trụ? Why is that? That dwelling is actually the subduing. Does anyone understand? Ai biết tại sao như vậy? So what you're saying is dwelling is doing? Dwelling is actually subduing. It makes it very understandable. Bây giờ trụ thiệt ra là chế phục. Tại sao như vậy? Why? Oh my God, this is so obvious. When you don't get it, nó rõ ràng như vậy. Mà quý vị cũng thấy. It is so beautiful. Yes. Dwelling is subduing or not dwelling is subduing? Dwelling is subduing. Yes? Anyone else? Tại sao như vậy? Huh? You don't get it? You don't get it? You're kidding me. We serve you a beautiful lunch today. And you don't get it? Ăn cơm no nê rồi quý vị không có hiểu được cái giáo lý này. Get it? Huh? I get it. Without the You cannot dwell unless you subdue. Quý vị không thể nào trụ trừ phi quý vị hàng phục nó. That's the other way to look at it. 因为你如果不降服的话，你就没有办法住。 Thì mình không hàng phục sao mà trụ được? Quý vị ngồi. Remember when we asked you to meditate an hour a day, who does 1 hour a day? Có người nào đang ngồi thiền ngày 1 tiếng đồng hồ? 1, 2, 35. You know him an hour. I don't believe you. You betrayed yourself. 35 minutes. That's all you do. I'm kidding. Who does an hour a day? Ai ngồi được 1 tiếng đồng hồ? 1, 2, 3. Ngồi 1 tiếng đồng hồ nhớ? Không có đều. Okay. Okay. Có ai ngồi dưới 1 tiếng đồng hồ? Anyone less than 1 hour? Raise your hand now. 1, 2, 5 minutes. Okay, I'm desperate. 4, 3. Do I hear 1? Okay, my point is this. When you sit there and cultivate, meditate, recite the Buddha's name, recite a mantra, read a sutra, okay? What makes you get up? Quý vị đang ngồi niệm Phật, đôn tùng chú.
Đừng tụng kinh. Tại cái gì làm gì ngừng lại, làm cái gì đứng dậy. What makes you get up? What makes you get up? Yes, what makes you get up? No one gets it. False thinking. Vọng tưởng. Huh? You have to do something else. Kim Điền says, you know, Master, I have to do something else. I tried for 30 seconds and I realized I have to do something else. Có người nói là con ngồi con được 30 giây cái xong con nhớ sực con phải làm chuyện khác quan trọng hơn. That's why she didn't make it to 1 minute. 1 phút ngồi không nổi nữa. I rest my case. Right? Unless you sit there and the false thought arises, unless you say, you get up. Quý vị thấy không? Quý vị ngồi đó, mà cái vọng tưởng nó nhảy lên, quý vị mà nếu quý vị không tìm cách mà không nghe lời nó, là quý vị tự động đứng dậy ngay lập tức. And usually I resist 9 false thoughts, and the 10th one I give up. Tôi chịu đựng 10 cái vọng tưởng. Cái vọng tưởng thứ 10 á, tôi mới đứng dậy. Anyone get that far? Huh? Yeah. See? See? That's the size of doing. You cannot dwell unless you learn not to listen to the false thoughts. Tuyệt vời không? Isn't that beautiful? You cannot stay there. You cannot sit unless you don't listen to your false thoughts. Nó nói, có chuyện khác quan trọng hơn. Không nghe lời. Okay? Không nghe lời. Không nghe. Quan trọng hả? Quan trọng chừng nào? Không tin. You see, this is amazing. What's amazing to me, this is it gets me every single time. You sit there and you say, oops, forgot to turn off the oven. Ngồi đó, ngồi thiền đó, bỗng nhiên nhớ cái tư tưởng nhảy lên, nó quên tắt cái lò ga. What do? You jump up right away, right? You don't want your house to burn down. Quý vị lập tức dậy bực tung lên, sợ cháy nhà chứ, đúng không? But when, listen, in the same exact scenario, cũng một trường hợp như vậy thì quý vị ngồi đó, you sit there, and then your sister comes around and say, hey, you forgot to turn off the gas, turn off the oven. Rồi bà chị đó chạy tới nói là, ê, quên tắt lò đó. What do you say? I don't believe you. Không tin. Người ta nói thì không tin, mà mình tự nói thì mình tin. When others tell you, you don't believe. Okay? But when you tell yourself, you believe. The same exact message. Anyone experienced that before? See how persuasive you are? Quý vị thấy mình tự thuyết phục mình hay dễ sợ không? That's why we have to learn to subdue. See, we train ourselves to subdue others. We never train ourselves to subdue ourselves. Quý vị biết, tôi kể chuyện này, cái vị nghĩ là tôi đang nói chuyện tầm phào, tôi đang nói chuyện cái thực tế của cuộc đời mình. Mình bỏ thì giờ, bỏ cái tiền tài của cải của mình để mình chế ngự người khác. Nhưng điều mình không bao giờ học tự chế ngự mình hết. Have you thought about that? That's why you cannot sit still. Bởi vì cái việc ngồi yên được.